Mượn chai nước thằng này uống coi. Má, ai bỏ bình ga đây vậy trời? Trời, má, thằng ông cố này tự nhiên lấy chai nước của mình trời. Má, mày ngon lắm mày. Ê, thằng quần què, trả chai nước tao mày. Mày có bị khùng không vậy? Chai nước của tao sao tự nhiên mày lấy? Chai nước nào là của mày? Mày uống thì mày tự mua đi chứ. Thì chai nước tao tự mua mà. Tao có lấy của mày đâu. Ê, chai nước của tao mới mua nha. Chai nước nào là chai nước của mày? Mày nhìn kỹ đi. Mới mua đó. Tao về tao mở cửa vô nhà đây. Chai nước của tao mua tao để đó mà. Nước của mày để đâu ai mà biết. Tự nhiên cái mày lấy là sao? Má, sáng nay gặp cái thằng khùng này nữa. Má, giỡn mặt hả? Mày có tin là tao xử mày luôn không? Tin không? Mày tin là tao xử mày không? Nói chuyện đàng hoàng đi bạn. Má, giỡn mặt không? Giỡn không? Hả? Giỡn mặt tao hả? Má, thằng này Tao xử mày luôn, mày nước nhớ của không? ông đây nè, ông Cố. Trời ơi! Má! Chết mẹ rồi, Hiểu Lâm hả? Trời ơi! Thôi nè anh, em xin lỗi nha. Má, sao bữa nay nhìn kỳ vậy trời? Má.